chiều nay thì mình sẽ học về bảo trì các hạng mục phụ trợ của nhà máy ạ. 오늘 이름은 김정태고요. Thầy tên là Kim Jong Tae. 한국의 충북대학교의 에너지 담당 교수로 있습니다. Thầy đang làm giảng viên, thầy đang làm giáo sư ở trường đại học Trung Hết, chuyên ngành năng lượng và môi trường. 학교는 최근에 났고요. 지난 한 30년 동안 발전 사업을 했어요. Trước khi mà thầy về làm giảng viên, về làm giáo sư ở trường đại học thì thầy đã làm việc trong ngành phát điện 30 năm rồi. 원래 두산 출신이고 두산에 20년 정도 있었어요. 20년 이상. Thầy làm việc là hơn 20 năm ở công ty công nghiệp nặng Busan. 그 해외에서 오래 있었습니다. 해외에서 오래 있었고 Thầy cũng đã làm việc ở nước ngoài rất là lâu. 베트남에는 근무한 적은 없지만 여러 번 와서 일을 했고요. Thầy cũng sang công tác ở Việt Nam khá là nhiều lần. 이렇게 만나면서 되게 반갑습니다. Vui được gặp mọi người. 예전에 해외에서 일을 할 때 여러 국가분들, 인도, 파키스탄, 베트남, 필리핀, 뭐 이제 태국 이런 여러 분들하고 일을 했는데 Thầy cũng đã làm việc với rất là nhiều người trong thời gian mà thầy đi làm việc ở nước ngoài, thầy làm việc rất là nhiều nước, ví dụ như là Indonesia, rồi Ấn Độ, Thái Lan, Pakistan, Việt Nam. 베트남 분들이 제일 성실하고 그리고 한국 사람들과 성격도 비슷한 것 같아서 제가 참 좋아해요. Thì thầy cũng đã từng nói là bởi vì thầy thấy người Việt Nam trong các cái nước mà thầy làm việc, thấy Việt Nam mình là làm việc rất là cẩn thận, chăm chỉ và cũng có rất là nhiều tính cách giống như là người Hàn Quốc. 오늘은 BOP라는 얘기를 할 건데요. Thầy học về BOP ạ. BOP Đầu tiên là tổng quan về bảo trì BOP ạ. 계획과 실행 Sẽ tiếp tục là đến lập kế hoạch và triển khai bảo trì BOP. 프리벤티브 예방 정비 계획 Xong đến là kế hoạch bảo trì để phòng ngừa trường hợp trong tương lai. 등급별 정비 Và sẽ là bảo trì theo từng cấp độ. 그리고 정비 KPI Và sẽ có thiết lập KPI để khi mà mình bảo trì. 이런 순서로 이제 말씀을 Bài 드리겠습니다. giảng của thầy hôm nay sẽ theo cái mục luận như thế này. 시작하기 전에 이제 프리벤티브 예방이라는 말이 있었는데요. Khi mà trước khi bắt đầu thì có sẽ dùng cái từ là preventive là phòng ngừa ấy. 예방 정비 Nghĩa là cái mình bảo trì để phòng ngừa các cái yếu tố trong tương lai. 기계가 망가지고 고치는 거를 사후 정비라고 하고 Thì như thầy cũng đã nói là nếu mà thiết bị mà bị hỏng và mình bảo trì bảo dưỡng thì lúc đấy là bảo trì bảo dưỡng sau khi hỏng. 영어로는 고친다고 해서 corrective Thì lúc đấy thì sẽ được tên của cái đấy nó sẽ là corrective, tức là bảo trì bảo dưỡng sau khi mà hỏng. 고치는 건 corrective라고 그러고 Khi mà mình phải sửa máy thì gọi là corrective ạ. 그리고 망가지기 전에 미리 계획을 해서 고장을 방지하는 게 프리벤티브. Và có khi bảo trì bảo dưỡng trước khi gọi là phòng ngừa thì tức là mình sẽ phải bảo trì bảo dưỡng trước khi nó bị hỏng và để phòng ngừa cái nguy cơ hỏng hóc ở trong tương lai. 그리고 프레딕티브라고 해서 예측 정비라는 게 있습니다. Và có cả cái predictive tức là cái mà mình dự đoán trước thì mình sẽ phòng bảo trì để dự đoán trước những cái nguy cơ ở trong tương lai. 가장 상위 등급의 정비 개념이고요. Nó sẽ là cái khái niệm về bảo trì đầu tiên. 딱 정해진 기간마다 정비를 하는 개념보다 어떤 플랜트 기계가 이상 징후가 있을 거를 감지하는 거예요. Thì nó sẽ là cái thời gian bảo trì theo chu kỳ ấy, cái sự bảo trì đầu tiên, cái mức đầu tiên sẽ là bảo trì theo chu kỳ. Đến một khoảng thời gian nào đó thì mình sẽ phải bảo trì các cái thiết bị ở trong nhà máy để đảm bảo là nó sẽ không bị hỏng hóc trong cái khoảng thời gian tiếp theo. 예를 들어 어떤 기계의 오일 온도가 계속 올라가. 기계는 돌아가지만 기계의 오일 온도가 높은 수준을 유지한다거나 Ví dụ như là những trường hợp nó có hiện tượng lạ giống như mình đang vận hành thiết bị nào đấy nhưng mà nhiệt độ của dầu của nó thì cứ bị
tăng mãi thì là đấy là cái hiện tượng lạ. 기계의 진동이 기준치는 들어오지만 진동이 계속 된다. Thì ví dụ như độ rung dù nó có rung ở trong giới hạn cho phép nhưng mà nó cứ bị rung liên tục thì đấy là một dấu hiệu lạ. 그런 이상 징후가 있을 때 정해진 기간이 도달하지 않아도 미리 정비를 하는 거를 예측 정비, Thì 프레딕티브. cái bảo trì phòng ngừa này thì tức là mình khi mà có một hiện tượng là lạ nào đó và nó lặp đi lặp lại thì kể cả chưa đến cái chu kỳ bảo trì của mình thì mình cũng phải thực hiện cái quy trình là bảo trì bảo dưỡng thiết bị ạ. 그래서 그 프레딕티브는 경험치와 통계에 근거해서 하는 거기 때문에 수시로 만들기는 어렵고요. Thế nên là cái bảo trì bảo dưỡng dự đoán này, phòng ngừa này, cái preventive này thì nó rất là khó bởi nó sẽ phải dựa theo trên kinh nghiệm cũng như là cái cách vận hành bởi vì là nó sẽ không có một cái chỉ số cố định. 우리는 프리벤티브 예방 정비에 대해서 집중적으로 얘기를 해보고 있습니다. Hôm nay thì thầy sẽ chủ yếu thầy nhấn mạnh vào cái phần là bảo trì bảo dưỡng phòng ngừa. 뭐 발전소에 계신 분들이니까 석탄화 발전소의 프로세스는 다 잘 알고 계실 거고요. Tại vì đây là một cái quy trình của nhà máy nhiệt điện than, người làm việc của nhà máy nhiệt điện than mọi người biết về cái quy trình này đúng không? 기본적으로 보일러에서 화석 연료가 열 에너지로 바뀌고요. Đầu tiên là sẽ là có boiler đúng không? Boiler nó sẽ chuyển từ năng lượng từ nhiệt trở thành năng lượng. 고온 고압의 증기 에너지가 터빈을 거쳐서 운동 Khi 에너지로 mà cái nhiệt 바뀌고요. lượng ở boiler ở cái nồi hơi ấy, nó là tạo thành hơi với áp suất và nhiệt độ lớn nó sẽ đi qua tua bin. Và đi ra tua bin thì nó sẽ tạo thành năng lượng quay tua bin. 그리고 터빈의 회전 에너지가 발전기에서 전기 에너지로 바뀌죠. Thì khi mà cái năng lượng quay ở tua bin, năng lượng ở tua bin nó sẽ chuyển thành năng lượng để tạo ra điện của máy phát điện. 그리고 터빈을 통과한 스팀은 복수기, 컨덴서를 통해서 다시 응축수가 되고요. Khi mà những cái hơi còn thừa ở tua bin thì nó sẽ đi qua condenser, qua bình lưu và nó sẽ trở lại về và nó sẽ thành một cái vòng tuần hoàn như vậy. 이 메인 사이클을 제외한 다른 보조 기기들을 BOP라고 하죠. Ngoài những cái bộ phận ngoài những cái cycle, những cái quy trình chính này thì nó sẽ được gọi là BOP ạ. Những cái thiết bị phụ trợ. 즉 보일러, 터빈, 제네레이터, 복수기 기본적으로는 이 프로세스를 제외한 기준은 BOP입니다. BOP 그 얘기하는 건 BOP예요? 아니면 그 외에도 BOP예요? 다시 처음부터 할게요. BOP는 밸런스 오브 플랜트라고 해서 밸런스 오브 플랜트라고 해서 밸런스 오브 BOP là 플랜트라고 viết tắt của balance of plant ạ. 플랜트 영어의 단어의 뜻으로는 남은 거, 플랜트의 남은 부분이라고 그런 뜻인데 Thì nó có nghĩa là những cái bộ phận phụ trợ của nhà máy phát điện. 그러면 뭐에서 남은 거냐 하면 보일러, 터빈, Trừ boiler này rồi tua bin, 제네레이터, trừ máy phát điện 콘덴서 với cả bình ngưng ạ. 기본적으로는 요 메인 이퀴먼트 주기기를 제외한 다른 설비는 전부 다 BOP라고 합니다. Thì trừ những cái bộ phận chính mà thầy vừa nhắc thì tất cả những cái phần còn lại nó được gọi là BOP ạ. 그러면 BOP의 종류는 뭐가 있냐 하면 Thế thì BOP là có những cái gì ạ? 크게 보면 네 가지 부분이 Mình 있고요. có thể chia nó ra làm 4 cái phần lớn như thế này. 먼저 전기하고 IAC 시스템 Ví dụ như là có IIC và điện, 그리고 스위치야드 전력 송출 시스템 và cái hệ thống xuất điện, 전력 송출 시스템 전기 내보내는 거. các cái hệ thống phát điện của nhà máy ạ. 그 다음에 환경 설비, Và các cái thiết bị liên quan đến môi trường, 탈황 탈질, như là khử lưu huỳnh hay là SCR, SCI, EP, EP ạ. 이런 탈황 FGD Nó là những cái thiết bị khử
이런 환경 설비들을 크게 보면 BOP라고 할 수가 있습니다. Đây thì có thể chia 4 cái cụm như vậy để có về những cái phần của thiết bị phụ trợ gọi là BOP. 그러면 우리가 발전 플랜트에서 BOP가 어느 정도의 구성을 차지하고 있는지를 보겠습니다. Mình sẽ xem là các thiết bị BOP để nó chiếm tỷ trọng như thế nào trong một nhà phát điện. TPP는 Thermal Power Plant 석탄 활용이라는 얘기고요. TPP thì là viết tắt của nhà máy phát điện than. 정확히는 Coal Fired TPP, 석탄 말이에요. Coal Fired TPP. Thì tên gọi đúng của nó sẽ là coal fire TPP. 그 원가 구성을 보면은요. Nếu mà tính theo mình nhìn theo cái tỷ lệ phần trăm của nó. 보일러와 터빈 제너레이터의 주기 기간 약 4분의 1, 23%. Boiler với cả tua bin thì nó sẽ chiếm tỷ trọng khoảng 1,4 hoặc 23%. 그리고 아까 말씀드린 여러 보조 기기 BOP가 17%. Và sau đấy là đến BOP là những cái thiết bị phụ trợ của nó để chiếm khoảng 17%. 그래서 기계 EPC에서 P에 해당하는 부분이 40% 정도가 됩니다. Thế là những cái bộ phận liên quan đến máy móc thì nó sẽ cộng vào là sẽ khoảng 40%. 그 다음에 현장 설치 C가 20% 정도인데 C là những cái thiết kế và lắp đặt nhân công ở công trường thì nó sẽ khoảng 20%. 이 부분은 지역에 따라서 좀 차이가 큽니다. Tùy theo 지역적으로. địa điểm và địa phương thì nó sẽ khác nhau. 그리고 회사의 간접비라든가 간접비나 엔지니어링 나머지가 20%를 차지하고요. Rồi còn những cái phần khác thì nó sẽ chiếm khoảng hơn 30 và 40%. EPC 기준으로 회사의 간접비와 이윤이 10%를 차지합니다. Cái EOP, OMP của nó thì sẽ còn khoảng chiếm là 13%. Overhead and profit. Overhead and profit là khoảng 13%. 본사의 간접비하고 이윤. Là cái 근데 이윤이에요. 이윤. Thì 회사 본사의 간접비와 이윤. thì nó sẽ là chi phí của tổng công ty cũng như là lãi suất thì nó chiếm khoảng 13%. 근데 사실 여담이지만 한국의 EPC 발전소 건설사가 이 정도의 돈을 벌지는 못해요, 사실상. Theo nhưng mà ở Hàn Quốc thì gần như là công ty nhà máy phát điện thì nó không thể kiếm lợi được khoảng 13% cái này nữa. 그러면 이번 시간에는 BOP니까 BOP가 뭔가 또 한번 구체적으로 볼게요. Thì mình sẽ xem kỹ hơn về cái tỷ trọng chi phí của trong BOP. BOP의 설비, là chi phí 기계 설비, chi phí vật tư lắp đặt máy móc, chi phí máy móc của BOP. 기계 설비로 한번 보일러 필터, 펌프류, 인테이크, 밸브류, 컴프레서, 디젤 제너레이터 한번 쭉 읽으시면 Mọi người có thể nhìn thấy ở trên đấy là những cái chi phí ví dụ như là bơm này, rồi van này, rồi air compressor này, rồi các bộ phận khác thì nó sẽ có trong bao gồm trong vật tư máy móc của BOP. 기계 BOP 중에도 기계류가 반 이상이고요. Thường là trong cái chi phí của BOP thì nó cũng trên hơn một nửa là chi phí liên quan đến vật tư máy móc. 아이템은 대략 55개 정도가 있습니다. Sẽ có khoảng 55 cái máy móc vật tư này. 그 다음에 전기 쪽은 스위치 기어, 변전소, GIS, 트레이 등등등 쭉 읽어주시고 그게 Đến phần điện thì có khoảng 26 thứ và nó chiếm khoảng 35% cái chi phí điện. 그게 대략 25개 아이템 35% 정도를 차지합니다. chiếm 35%. 그리고 INC가 나머지를 차지하고요. Và sẽ cuối cùng là INC là nó sẽ chiếm các phần còn lại. 대략적으로 이렇게 구성이 되어 있습니다. Thì đại khái thì nó sẽ có các phần như vậy. 그래서 이름은
클렌트의 나머지라는 뜻이지만 사실상 클렌트의 거의 20%를 차지하는 중요한 구성입니다. Dù nó tên của nó là BOP, tức là phần còn lại, phần phụ trợ của nhà máy, nhưng mà nó cũng là chiếm tỷ trọng rất là lớn, nó chiếm đến 17%, gần như là gần 20%, nên nó cũng là cái bộ phận rất là quan trọng của nhà máy. 그리고 이 부분은 이제 뭐 오늘 BOP의 주제와 관련된 건 아닌데 건설을 잠깐 말씀드리면 Cái này nó hơi nó sẽ là cái phần không liên quan đến BOP lắm, nhưng mà đang nói về xây dựng. 건설은 기계 설치가 가장 크고요. Về xây dựng thì là nó sẽ liên quan đến chi phí máy móc là lớn nhất. 기계 설치, 그다음에 토목공사 40%. Sẽ liên quan đến xây dựng cơ sở thì là khoảng 40%. 그리고 나머지는 전기공사. Phần còn lại là việc các cái công tác liên quan đến điện, lắp đặt điện thì là nó chiếm khoảng 10%. 근데 토목공사는 인테이크, 오프쇼어 인테이크, 그러니까 취수, 물을 끌어들이는 설비, 해상공사에 따라서 Nó 차이가 sẽ 많이 là 나요. xây dựng các cái cơ sở chi phí cơ sở hạ tầng ấy, ví dụ như là kéo nước và đường nước vào. 자, 이렇게 발전소의 원가적인 부분이 구성이 되어 있고요. Thì mọi người có thể xem được là các cái tỷ trọng chi phí để khi mà xây dựng lắp đặt nhà máy phát điện. 그러면은 이제 그리고 기계에서는 기계에서는 Bây giờ là đến phần các loại máy móc điện 재료비가 약 반 정도, thì là chi phí vật liệu nó sẽ chiếm khoảng gần nửa. 벤더 구매품이 3분의 1 정도, Chi phí của vendor sẽ khoảng 35%. 그 다음에 특수 구매품들이 있습니다. Và có những phần nguyên vật liệu đặc biệt của phải mua đặc biệt. 자, BOP에 대해서 좀 말씀드리면 이 BOP는 아까 회사의 이윤하고 본사의 간접비가 13%라고 했는데 실제로는 그만큼 못 남긴다고 했잖아요. Như thầy vừa nói là chi phí của tổng công ty và chi phí có chi phí lãi thì khoảng 13% đúng không? Nhưng mà trên thực tế thì nó sẽ không thể nhiều được bằng 13% được. Đấy là trên lý thuyết thì nó sẽ 13% được. 왜냐하면 전체 금액은 정해져 있는데 거기에서 공사비라든가 재료비가 늘어나면 이윤이 줄어들 수밖에 없어요. Ví dụ như là cái chi phí cố định, cái chi phí tổng nó bao giờ nó cũng cố định rồi, nhưng mà ví dụ như trong giờ chi phí vật tư, chi phí xây dựng nó tăng lên á, thì là có thể dẫn đến là việc chi phí của tổng công ty cũng như là lãi suất lợi nhuận nó sẽ giảm xuống ạ. 그 중에서도 BOP는 공사 금액이 어떻게 변동되는가를 말씀드릴 건데요. Cái phần này sẽ là cái phần thầy sẽ nói thêm là chi phí BOP sẽ biến động như thế nào. 이런 말씀을 드리는 이유는 앞으로 관리하시게 될 BOP라는 것들이 공사 금액이 어떤 변동이 있는지 원가 구성을 아시는 게 도움이 될 것 같아서 말씀을 드립니다. Thầy sẽ nói qua phần này để sau này trong việc bảo trì bảo dưỡng thì mình cũng biết qua về chi phí lắp đặt cũng là những cái chi phí liên quan đến BOP này. 벤더 이 BOP는 역시 기자재인데 기자재를 사올 때 되게 제한적인 판매처가 있는 소수 벤더 기자재가 있고 Thường BOP này thì nó cũng mình là phải đi mua vật tư đúng không ạ? Thì nó có trường hợp là cái vật tư này nó sẽ có ít nhà cung cấp những cái vật tư đó liên quan dành cho BOP đó. 그렇지 않고 많은 벤더품에서 골라서 쓸 수 있는 BOP가 있어요. Cũng có những cái loại vật tư trong BOP này thì nó có nhiều nhà cung cấp để có nhiều lựa chọn. 상식적으로 되게 많은 벤더가 있으면은 내부를 통해서 싸게 사올 수 있을 것 같고 그리고 벤더 수가 없으면은 사는 금액이 비쌀 것 같은데 현실은 반대입니다. Nếu mà theo mình nghĩ thì nếu mà những cái vật tư nào mà có nhiều nhà cung cấp đúng không ạ, thì mình sẽ dễ là mình điêu giá, mình sẽ dễ để mua được giá rẻ hơn. Còn những cái vật tư nào mà ít nhà cung cấp thì mình sẽ bị mua giá đắt hơn bởi vì là không có nhiều lựa chọn. Nhưng mà trên thực tế thì nó phải ngược lại với cái suy nghĩ thông thường như vậy. 오히려 벤더 수가 작을수록 금액이 올라가는 인상폭이 작고 벤더 수가 많을수록 금액이 오히려 올라가지 않는 경향이 있습니다. Thường là ngược lại
그래서 최종적으로 공사 금액이 최종적으로 이 BOP 금액은 동일하다고 다시 얘기할게요. 최종적인 BOP 금액은 다수의 벤더를 그 금액이 떨어지고 다시 얘기할게요. 숫자가 적은 벤더는 금액이 떨어지고 숫자가 많은 벤더는 금액이 올라가는 그런 영향이 있어요. Thường là sẽ ngược lại, đấy là nếu mà cái chi phí sau này để bảo cũng BOP ấy, thì cái vật liệu nào mà có ít nhà cung cấp ấy, thì nó sau này nó lại giảm cái chi phí đi, còn những nguyên vật liệu nào mà có nhiều nhà cung cấp thì thường là nó lại giá thành của nó lại tăng lên. 그건 왜 그런가 하면 숫자가 적은 주요 기자재는 오랜 거래 관계가 있기 때문에 오히려 금액을 많이 못 올리는 반면에 숫자가 많은 데서는 일회성 한 번 두 번 하는 거래가 많아서 금액이 올라가는 경향이 좀 있습니다. Theo kinh nghiệm thì thường là những cái vật tư có ít nhà cung cấp, tức là những vật tư rất là quan trọng, và những cái vật tư đó thì mình sẽ thường là mình sẽ giao dịch với một nhà cung cấp khá là lâu, chính vì vậy là nó chi phí người ta sẽ không tăng lên nhiều, mình sẽ điều giá tốt hơn. Còn những cái chi phí, những cái vật liệu mà mình có nhiều nhà cung cấp và mình mua cái gần như là mình mua một lần hai lần cái nhà cung cấp thôi ấy, thì là giá thành nó sẽ bị tăng lên dễ hơn. 여기까지는 이제 발전소의 금액과 BOP의 비중과 구성에 대해서 말씀드렸고요. Rồi là thầy đã nói qua những cái tỷ trọng chi phí cũng như là những cái chi tiết chi phí của BOP ạ. 메인티넌스 계획과 실행에 대해서 이제 말씀드릴게요. Tiếp theo là thầy sẽ nói đến lập kế hoạch quản lý cũng như là triển khai bảo trì các cái phụ trợ cái BOP này, các phần phụ trợ. 제일 먼저 할 일은 각 구성품 기자재의 설계 수명을 정합니다. 라이프 사이클 몇 년을 쓰냐고. Đầu tiên là mình sẽ phải có một cái bảng xác định vòng đời của các cái vật tư vật liệu của mình, là từng cái vật tư vật liệu này nó sẽ sử dụng được trong vòng bao nhiêu lâu. 플랜트의 수명은 통상 20년, 30년을 잡지만 이거는 전체 발전소의 수명이고 거기에 들어가는 각 컴포넌트 구성품의 수명을 잡는 건데요. Thường là để một cái nhà máy phát điện ấy, một cái nhà máy phát điện thì thường là tuổi một vòng đời của nó sẽ khoảng 25 năm cho đến 30 năm, nhưng mà đấy là tuổi đời của cả một cái nhà máy. Nhưng mà tùy từng cái thiết bị bên trong cũng như là cái vật tư bên trong thì nó sẽ có cái tuổi đời cũng như cái tuổi thọ riêng của nó. 한 가지로 잡는 게 아니라 방청 부식을 얘기할까? 부식 방지 처리가 된 재질을 쓴 경우에는 수명을 길게 잡고 그렇지 않은 경우에 짧게 잡고 그렇게 재질별로 수명을 다르게 잡습니다. Nó cũng tùy từng bộ phận, nhưng mà cũng tùy từng cái nguyên liệu và tạo những cái bộ phận đó mà nó cũng sẽ có tuổi đời khác nhau. Ví dụ có những cái vật tư hoặc là cái vật liệu nó được coating để tránh hao mòn, tránh bào mòn chẳng hạn, thì tuổi đời nó sẽ cao hơn. Nhưng mà lại dùng vật liệu khác thì tuổi đời nó sẽ thấp hơn ạ. Thì nó ngoài cái tuổi đời nó được chia theo từng cái vật liệu, cái vật liệu mà dùng cho cái thiết bị này nữa. 예를 들어서 코팅이 돼 있는 HDPE라는 플라스틱 재질은 110년을 쓰기 때문에 이거는 발전소 수명 끝날 때까지 간다고 보는 거죠. Ví dụ như là có cái vật liệu là FDPE là một cái loại nhựa mà nó được coating bên ngoài thì tuổi đời của nó đến 110 năm cơ, tức là cái tuổi đời này còn dài hơn cả cái tuổi đời của cái nhà máy phát điện, tức là mình có dùng đến hết tuổi đời của nhà máy phát điện thì cái này nó cũng không bị hỏng chẳng hạn. 반면 고온 고압을 견뎌야 하는 파이프류는 재질별로 4, 5, 10년 정도밖에 못 쓰는 경우도 있습니다. Thì ví dụ như có những cái đường ống ở bên dưới, đường ống nó phải chịu nhiệt độ cao và áp suất cao thì tuổi đời của nó sẽ ngắn hơn rất là nhiều, tùy theo từng vật liệu làm nên cái ống đó, mà nó có thể tuổi đời từ 10 năm hay là 5 năm hay là 4 năm. 다시 얘기해서 어떤 파이프가 어떤 재질로 설치되어 있는데 설계 수명이 5년이라면 5년마다 교체를 해야 된다는 얘기죠. Thì có nghĩa là tùy theo cái vật liệu mà làm những cái đường ống này ấy, thì là mình sẽ phải thêm là nó là một vật liệu gì để đúng đến cái thời, ví dụ nó chỉ dùng 5 năm rồi đến hết 5 năm là mình sẽ phải thay nó.
이걸 잡는 이유는 5년이 넘어서 이 파이프를 교체하지 않아도 플랜트가 잘 돌아가고 전력을 잘 생산할 수는 있어요. 말 끝에 해야 설명할 수 있어요. 그런데 플랜트가 잘 돌아간다고 계속 안 갈고 진행을 하면은 그 안에 부식들로 인해서 플랜트에 셧다운이 발생할 수 있는 거예요. Thì lý do tại sao là 5 năm thì người ta nói nó lại có phải mình phải thay theo đúng tuổi đời vậy ạ? Thì theo mọi người cũng biết đúng không ạ? Tại ví dụ như cái đường ống 5 năm sau thì bên ngoài nó vẫn vẫn không sao, tức là nó vẫn có thể dùng được sau 5 năm, nhà máy mình vẫn hoạt động bình thường, vẫn phát hiện được, nhưng mà càng ngày nó sẽ càng bị ăn mòn và nó sẽ bị hỏng ở bên trong ấy. Thì đến lúc nào đấy từ chính vì nguyên nhân cái đường ống này mà làm cho nhà máy phát hiện thì mình sẽ có thì gặp vấn đề về hỏng hóc. 그래서 이렇게 재질별로 기자재별로 재질별로 수명을 잡는 게 프리벤티브 예방 정비의 기본 시작입니다. Thì đây cũng là cái việc mà mình xác định tuổi đời của từng cái vật tư, từng cái thiết bị tùy theo cái vật liệu mà làm nên nó, là cái bước đầu tiên trong việc là mình bảo trì bảo dưỡng để ngăn ngừa cho các cái hỏng hóc trong tương lai. 네, 발전소에 들어가는 여러 가지 컴포넌트들의 재질별 수명이 이렇게 리스트업이 되어 있고요. Nó sẽ có một cái list riêng như này dành riêng, ví dụ như là cho bơm này, hoặc là cho các cái thiết bị liên quan đến BOP là họ sẽ có một cái bảng riêng để phân ra tuổi đời. 그 다음에 설계 수명을 정한 다음에는 리스크 평가를 합니다. Sau khi mà mình lập lên cái bảng tuổi đời của từng vật tư cũng như từng thiết bị thì sau đấy mình sẽ phải đánh giá rủi ro cũng như là quản lý rủi ro. 리스크 평가를 하고 리스크 관리 계획을 세웁니다. Đó thì sẽ có cái bảng như trên là mình sẽ đánh giá rủi ro cũng như là quản lý những cái rủi ro có thể xảy ra. 기본적으로 리스크는 벌어지는 일에 대해 벌어지고 나서 대응하는 게 아니라 그 리스크가 발생하지 않도록 사전에 관리하는 것을 원칙으로 합니다. Thường là quản lý rủi ro thì là mình sẽ phải quản lý để trước khi có sự hỏng hóc hoặc là có vấn đề xảy ra thì mình phải dự đoán trước được là sẽ có vấn đề thì sẽ xảy ra trong tương lai, thì đấy là mình quản lý rủi ro. 사전 예방 관리에 들어가는 비용이 사고가 터졌을 때의 사고 비용보다 훨씬 작다. 즉 사고가 터졌을 때의 비용은 감당하기 어렵지만 리스크는 작은 비용으로 사전 관리할 수가 있다는 거예요. Và đặc biệt là nếu mà mình quản lý rủi ro tốt ấy, thì bao giờ cái chi phí để quản lý rủi ro này cũng như là quản lý bảo trì bảo dưỡng dự đoán trước được thì nó cũng sẽ tốn chi phí ít hơn rất là nhiều cho cái kia sau khi mà những năm mình hỏng hóc rồi mình sửa chữa thì cái chi phí này nó sẽ lên rất là cao. 이 리스크의 관리 방식에는 크게 시간 계열 관리와 그 다음에 순간적인 상태 관리가 있고요. Như cái này buổi sáng mình cũng nói rồi là có hai cái cách để quản lý để mình biết trước được là thứ nhất là mình có thể bảo trì bảo dưỡng theo thời gian hoặc là mình bảo trì bảo dưỡng theo cái hiện trạng thực tại của trang thiết bị. 거기에 대해서는 오전에 그 강의를 내용에 그 내용이 포함되어 있으니까 나중에 한번 보시면 될 것 같습니다. Cái này thì thầy đã giảng kỹ rất là kỹ vào bài buổi sáng rồi, mà mình có thể tham khảo thêm cái tài liệu của bài buổi sáng ạ. 자, 그럼 구체적으로 어떻게 하냐면은 가능성과 임팩을 곱합니다. Thì mình sẽ tính bằng cách như thế nào, đấy là mình sẽ nhân cái tỷ số của khả năng có thể xảy ra với cả là độ nghiêm trọng. 즉 어떠한 사건이 발생할 확률을 Ví dụ như là một cái sự 낮은부터 높은까지 나누고요. nó sẽ có cái bảng cái sự cố nào thì có khả năng rủi ro xảy ra rủi ro cao ấy. 또 그 사건이 발생했을 때의 중요도, 심각성을 나누죠. Và nó cũng phải tùy thuộc theo là cái mức độ nghiêm trọng cũng như mức độ nguy hiểm khi mà cái vấn đề đó nó xảy ra. 예를 들어서 Ví dụ như 뭐 어떤 배관 파이프가 터질 확률은 아주 높은데 그게 바이패스 보조 배관이에요. ví dụ như là một cái đường ống nào nó sẽ một cái đường ống nó sẽ rất là dễ cái khả năng nó rủi ro cao, nhưng mà cái đường ống này là cái đường ống ở bypass ấy.
심각성은 높지 않기 때문에 노란 등급 정도가 되는 Nhưng mà 그런 bởi vì nó làm được ống bổ trợ thôi ạ, thì tức là nó dễ bị vỡ, nhưng mà khi mà bị vỡ thì nó sẽ không có cái rủi ro quá cao, nên nó được đánh giá là mức độ rủi ro, cái mức độ rủi ro màu vàng nhạt thôi ạ. 반면에 예를 들면 터빈의 블레이드가 망가질 가능성은 보통이더라도 그 영향은 굉장히 심각하기 때문에 높은 리스크로 관리를 해야 되는 거고요. Nhưng mà ví dụ như là cái cánh của tua bin ý, thì cái khả năng hỏng, khả năng rủi ro của nó thấp hơn, nhưng mà khi mà nó bị phát hiện rủi ro hoặc nó bị hỏng thì nó sẽ tạo ra cái vấn đề rất là lớn, cho nên là nó vẫn được để vào tình trạng, nó sẽ được xếp vào tình trạng rủi ro là tình trạng rủi ro cao, là cái mức màu vàng cam ấy, màu đậm. 그래서 이런 리스크 관리 방식을 리스크 매트릭스라고 하는데 구체적으로 어떻게 하는지는 뒤에서 Thế 말씀드리겠습니다. thì là cái bảng để đánh giá rủi ro này thì nó sẽ được gọi là risk matrix. Thì cái nào thì những cái thông số cụ thể thì sẽ có ở trang sau ạ. 결론적으로 이거는 리스크를 정량화해서 메인티넌스 계획을 잡는 그런 컨셉입니다. Thì thực ra nó chính là việc là mình sẽ đánh giá cái mức độ rủi ro từ cái bảng đánh giá mức độ này để mình quản lý rủi ro. 그러면 리스크 매트릭스 이걸 정량화하는 방식은 어떤 단계가 있냐, 그런 등급을 좀 말씀드릴 거예요. Thì cái bảng đánh giá rủi ro này thì nó sẽ được đánh giá các cấp độ như nào để sẽ giải thích về cái bảng cấp độ. 일단 가장 높은 거부터 보면은 기대 예상이 된다. Đầu tiên là cấp cao thì tức là có thể nó là dự kiến, nó 1년 안에 발생할 걸로 예상이 된다라고 하면은 5등급을 보는 거예요. là cấp 5 và cấp O5 ấy, thì là cấp dự kiến chuẩn bị xảy ra, tức là trong vòng 12 tháng nó sẽ dự kiến là hư hỏng thì xảy ra trong vòng 12 tháng tiếp theo. 향후 1년간 발생할 수도 있다라면은 가능 등급으로 잡는 거예요. Tiếp theo là cấp độ 4 là có thể, tức là nó chỉ có khả năng là có thể xảy ra trong vòng 12 tháng tiếp theo thôi. 향후 1년간 발생할 것 같지는 않다 그러면은 발생할 가능성이 낮다라고 잡을 거고요. Và cấp độ O3 thì là cấp độ là không chắc chắn, là không thể chắc chắn được là trong vòng 12 tháng tiếp theo nó có xảy ra rủi ro không. 향후 12개월간 발생할 확률은 매우 낮다라는 거는 2등급의 리스크고요. Còn cấp 2 là cấp O2 thì nó là gần như là không xảy ra, nó rất khó xảy ra, tức là rất khó để xảy ra những cái rủi ro này trong vòng 12 tháng tiếp theo. 제일 높은 등급은 12개월 안에 발생할 확률은 거의 없다고. Cấp cao nhất là cấp O1, tức là trong vòng 12 tháng tiếp theo là gần như hoàn toàn không có xảy ra một cái rủi ro. 요거를 판단하는 기준은 과거의 사례들 종합해서 데이터베이스에 의해서 관리를 합니다. Thường cái để đánh giá như này là mình sẽ sử dụng những cái database, những cái dữ liệu đã có từ quá khứ để mình phán xét và mình sẽ quản lý rủi ro theo những cái database đã có từ trước đó. 제가 지금 소개해드리는 시스템은 글로벌 기업들의 사례를 지금 소개시켜 드리는 건데 Những cái ví dụ mà thầy đưa ra là các những cái bên mà ở nước ngoài dùng rất là nhiều. 예를 들면 베올리아라고 하는 프랑스 회사는 Ví dụ như Veolia là một công ty của Pháp chẳng hạn. 제가 거기에 에너지 사업 그 임원으로 근무를 했고요. Thầy đã từng làm việc ở công ty đó liên quan đến mảng năng lượng. 130년의 역사와 함께 22만 명의 종업원이 있거든요. Công ty đấy là một công ty năng lượng đã hơn 120 năm, có rất là nhiều nhân viên. 그 회사가 가지고 있는 수천 개의 플랜트들의 과거 사고 이력을 데이터베이스화해서 이렇게 카테고리를 내거든요. Thì như công ty đó thì họ cũng làm lên một cái bảng cấp độ như này bằng những cái dữ liệu của hàng trăm cái công ty, cái nhà máy phát điện
자들이 모여서 이거에 대한 확률은 향후 1년 안에 생길 거다 안 생기다라고 충분히 카테고리를 매길 수 있습니다. 경험에 의해서. Nhìn như là như công ty đó thì họ đã có một cái bảng dữ liệu cũng như là có rất là nhiều dữ liệu lâu năm và của rất là nhiều nơi thì họ có thể làm rất là kỹ, nhưng mà tuy nhiên là mình ở trong nhà máy của mình thôi, những người có kinh nghiệm thì mình có thể họp để làm nên được một cái bảng cấp độ như này. Ví dụ như cái vấn đề này từ trước đến giờ có xảy ra nhiều hay không, hay là xảy ra ít, rồi xảy ra có nghiêm trọng thì mình cũng có thể tạo nên một cái bảng về cấp độ rủi ro như này được ạ. 다른 말로는 발생 가능성이 거의 없다 그러면 매우 우수, 발생할 것 같지 않다 하면은 좋은, 발생할 확률 낮으면 오케이 보통, 그리고 발생할 수도 있다는 경계선, 발생할 게 거의 확실하다는 나쁨 이런 식으로. Thì mình có thể tạo thành một cái bảng đánh giá rủi ro như vậy. Ví dụ như là nếu mà nó không thể xảy ra trong vòng 12 tháng, những cái rủi ro này không xảy ra trong 2 tháng thì là rất tốt, rồi có rất ít khi xảy ra trong 12 tháng thì là tốt, rồi có những cái cấp độ rồi đến cuối cùng là chắc chắn là xảy ra hoặc là dự kiến là sẽ xảy ra trong vòng 12 tháng thì là kém, tức là xấu nhất, là xấu nhất. 이런 식으로 리스크를 등급을 나눠서 정량화시킵니다. 퀀터티브. Thì từ đấy mình sẽ xếp thứ tự hạng theo kinh nghiệm của mình để tạo ra được một cái chỉ số cho về đánh giá rủi ro. 그 다음에 요거는 리스크 레벨링이라는 건데요. 그 리스크에도 여러 가지 종류가 있잖아요. Đây là cái mọi người sẽ xem là phân cấp rủi ro có rất là nhiều phong cách để phân loại, và cũng có nhiều phương thức để phân loại các rủi ro. 뭐 예를 들면 뭐 베어링이나 어떤 뭐라고 할까 냉각수 같은 게 유출됐을 때 리스크하고 파이프가 터지거나 이런 리스크가 다르죠. Thì nó sẽ phân loại theo tùy từng cách. Ví dụ như là việc mà ống bị vỡ thì nó sẽ là rủi ro khác, rồi bearing của mình bị hỏng nó cũng sẽ là rủi ro khác. 아니면 환경 설비가 망가져서 오염물질이 북극쪽으로 나올 때 리스크는 또 다를 거고요. Rồi những cái rủi ro liên quan đến các thiết bị liên quan đến môi trường của mình dẫn đến việc là bị xả khí, xả ga ra ngoài hoặc là xả khói ra ngoài môi trường thì nó cũng là một loại rủi ro khác. 그래서 가장 중요하게 보는 거는 헬스 앤 세이프티, 건강과 안전에 관한 리스크입니다. Thường là những cái rủi ro ví dụ có thể là rủi ro liên quan đến an toàn và sức khỏe chẳng hạn, nó có ảnh hưởng đến an toàn và sức khỏe. 그 다음은 환경에 대한 리스크입니다. Rồi những cái rủi ro liên quan đến môi trường, gây ảnh hưởng đến môi trường. 그 다음에 비즈니스 리스크는 이거는 한마디로 금전적인 리스크고요. Rồi tiếp theo là ví dụ những cái rủi ro liên quan đến kinh tế, nó ảnh hưởng đến kinh tế. PR이라는 거는 퍼블릭 릴레이션, 즉 뉴스 같은 데 나오는 레퓨테이션 Rồi 리스크예요. những cái nghĩa của quản lý và những cái rủi ro nó làm ảnh hưởng đến truyền thông, nó có thể dẫn đến là rủi ro về truyền thông. 그래서 발전소가 서서 전기를 못 팔아가지고 돈을 못 버는 리스크보다 사람이 죽거나 환경 오염을 시키는 리스크를 더 크게 평가를 합니다. Như ở hiện tại thì là cái rủi ro liên quan đến kinh tế, tức là mình làm cho việc là kiếm được ít lợi nhuận đi, hay là nhà máy nó phải dừng, mình sẽ không thể nào rủi ro cao bằng việc ảnh hưởng đến môi trường cũng như là ảnh hưởng ví dụ như chết người hay ảnh hưởng đến con người, an toàn của con người cũng như sức khỏe của con người, thì đấy là rủi ro của đánh giá là rủi ro cao hơn. 그리고 각 항목별로 예를 들면 안전사고 리스크라면은 등급에서 그 중에서 가장 심각한 건 사망. Như 그리고 là từng về an toàn cũng như sức khỏe nó cũng sẽ chia theo cấp ấy. Thì cấp nghiêm trọng nhất tất nhiên là cái cấp cuối là khi mà ảnh hưởng đến tính mạng. 경미한 부상, 중상, 사망. Ví dụ như là bị thương nhẹ, bị thương nặng hay là liên quan đến tính mạng. 환경 쪽은 경미한 유출, 중대한 유출, 그 다음에 환경을 심각하게 오염시키는 유출 이런 식으로 구분을 Nó 하죠. cũng về môi trường cũng vậy, là có chỉ bị gọi là rò rỉ một chút trong môi trường, hay là gây những cái vấn đề lớn về môi trường, hay là gây ra vấn đề nghiêm trọng về môi trường, thì nó cũng được chia theo các cấp độ. 경제적인 효과는 가장 심각한 건 프리벤트 셧다운이고 Kinh tế chắc chắn là nghiêm trọng nhất là mình sẽ phải dừng phát điện, dừng nhà máy điện.
셧다운은 문을 닫는 걸 얘기하는 거고, là mình phải dừng hoàn toàn cái việc 이거는 잠깐 동안 단기 셧다운, 중기 셧다운. cái dừng thì mình cũng sẽ có là ví dụ dừng một thời gian ngắn hay dừng một thời gian trung bình hay là phải dừng hoàn toàn nhà máy thì nó sẽ chia ra làm các mức rủi ro như vậy. 이런 식으로 등급을 나누어서 관리를 합니다. Thì quản lý rủi ro thì họ cũng sẽ chia ra những cái hạng mục như này để quản lý rủi ro. 이게 결론적으로 상당히 좀 복잡한 시스템이라고 보여지는데 이 내용을 결국은 무슨 얘기를 하고 싶은가 하면은 Tiếp theo là cái biểu đồ đánh giá thì nó nhìn thì nó hơi phức tạp đúng không ạ? 현재 상황을 진단해서 부족한 부분을 어떻게 보완할까 하는 목표를 잡는 거예요. Thì nói đơn giản lại là mình sẽ đánh giá hiện trạng của bây giờ làm thế nào để mình quản lý được những cái rủi ro cũng như là những cái hiện tượng để nó không xảy ra trong tương lai. 그 여러 가지 항목별로 Có rất là nhiều hạng mục. 현재 상황이 0점에서 1, 2, 3, 4, 5까지 100점인가를 현재 상황을 판단을 해요. 현재 수준을. Đó là nó sẽ có các cái định mức ở ví dụ 0, 0.5 này cho đến 4. Cho sẽ tùy từng hạng mục hiện tại tình trạng nó đang ở hạng mức ở định mức nào thì mình sẽ đánh giá được ạ. Nó sẽ theo một cái vòng. 최종적으로 어느 수준까지 올려야 되겠다는 타겟을 정하고 현재까지의 진척 상황을 체크를 합니다. Đầu tiên là mình sẽ check hiện tại và mình sẽ phải lên kế hoạch để đưa nó lên được một cái tình trạng tốt hơn. 저거는 매달 할 수도 있고 분기별로 할 수도 있고 일년마다 할 수도 있는데 Cái này thì cũng có thể tùy là mình có thể lập những cái bảng này theo từng tháng hay là từng quý, từng năm. 이 글로벌 기업 발전사에서 하는 리스크 관리 방식이에요. Thì đây là những cái tiêu chuẩn quản lý rủi ro của cái doanh nghiệp quốc tế ạ. 그 다음에 지금 성숙도라는 게 있는데 성숙도, 뭐 maturity, Đây là cái 성숙도. hướng dẫn về cái mức độ hoàn thiện và mức độ trưởng thành. 지금 우리가 발전소를 핸드오버 받잖아요, EPC한테. Sau này thì mình sẽ ví dụ là mình nhận bàn giao từ nhà thầu, nhà máy từ nhà thầu. 성숙도라는 게 뭔가 하면 발전소는 결국 자산이거든요, 에셋. Thì cái độ trưởng thành, cái độ hoàn thiện như là như nào, tức là cuối cùng thì cái nhà máy phát điện này nó chính là một trong cái tài sản đúng không ạ? 그래서 발전소가 설계라는 일부터 건설이 되고 시운전을 거쳐가지고 발주자가 인수를 받아서 가동을 할 때까지를 이렇게 성숙이 되는 단계가 Thì mọi người có thể hiểu nó là cái độ hoàn thiện từ lúc thiết kế này, xây dựng này, vận hành thử cho đến nhận bàn giao thì là nó sẽ hoàn thiện và sẽ dần dần lên. 그래서 성숙도를 이제 4단계로 평가를 하는데요. Thế là mức độ hoàn thiện thì nó sẽ chia thành 4 bước ạ. 발전소의 설계 시작부터 인수까지 4단계로 구분을 합니다. Nó sẽ chia thành 4 bước cho từ lúc mà bắt đầu cho đến lúc hoàn thiện. 첫 번째 단계는 컨셉 단계. 그래서 우리가 결국은 자산에 대한 어떤 플랜트가 지어질지 아직 우리가 알지 못하는 단계에서 시작을 하고 Thì mức độ hoàn thiện hay người ta cũng gọi là chính tên chính xác tiếng Anh là mức độ trưởng thành, tức là cái mức độ 1, tức là mức độ đầu tiên là mình chưa hiểu biết rõ thì cũng như mình chưa có nhiều kiến thức về cái tài sản ở đây có nghĩa là cái nhà máy phát điện nhé. 두 번째 단계는 건설이 시작되고 자산이 형성이 되는 단계인데 Mức độ thứ hai là cái mức độ mà khi mà mình đã thiết kế xong rồi và bắt đầu xây dựng cái nhà máy của mình. ISO 5500-1이라는 게 있어요. Thì sẽ có tiêu chuẩn ISO 55001. 저거는 자산 관리 기준이에요. Thì nó là tiêu chuẩn quản lý tài sản. 그래서 우리가 발전소를 인수받아서 운영하고 유지보수하는 관리를 ISO 55001까지 맞출 수 있게 준비를 하는 단계입니다. Thì nó sẽ là cái quy trình chuẩn bị đến lúc mà bàn giao thì tất cả nhà máy phát điện của mình nó sẽ
sẽ đạt được cái tiêu chuẩn là ISO 55001 này. 그 다음에 세 번째는 건설이 진행이 됩니다. Tiếp theo là đến giai đoạn mà bắt đầu là xây dựng lên nhà máy của mình. 이 단계에서 메인티넌스 플래닝에 들어가는데 Thì sẽ có cái bản kế hoạch chính đó. 아마 여기 계신 분들도 발전소 인수 건설 전에 지금 몇 달 전부터 이렇게 와서 준비를 하고 계시죠? 그런 준비를 하는 과정입니다. 건설 전이요? 건설 중. 네. 건설 중. 건설 중 뭐? 건설 중에 자산을 인수하기 위해서 운전팀이나 운영팀이나 보수팀이 인수 준비를 하는 단계. Thì cái giai đoạn này thường là giống như mình trước khi mà cái giai đoạn mình được bàn giao, tức là trước khi nhà máy xây dựng xong thì cái đội vận hành cũng như là những cái nhân viên làm việc ở trong nhà máy mình sẽ đến trước hiện trường để kiểm tra hiện trường xây dựng, đúng không ạ? 이 단계에서 자산 관리, 즉 메인티넌스 플래닝, 오퍼레이션 플래닝을 세우고 종합적으로 자산 관리 계획을 수립하는 단계입니다. Thì đó là sẽ là cái giai đoạn mà mình lên kế hoạch quản lý tài sản của mình, rồi lên kế hoạch vận hành tài sản, ra lên kế hoạch quản lý cái nhà máy, rồi những cái kế hoạch liên quan đến nhà máy của mình. 그리고 이제 본격적으로 그러니까 인수를 거쳐 건설 다음에 인수 단계로서 인수. Đến giai đoạn tiếp theo là sẽ là cái giai đoạn mà mình chuẩn bị nhận bàn giao nhà máy phát điện. 이 단계에서는 자산 관리, 오퍼레이션 앤 메인티넌스 플랜이 확정이 돼 있는 거죠. Thì giai đoạn này là mình đã xác định được chính xác là cái kế hoạch vận hành của nhà máy cũng như là kế hoạch quản lý tài sản của mình rồi. 그리고 인수 후에는 본격적으로 가지고 있는 에셋 매니지먼트 플랜과 ISO 55000에 의해서 자산을 운영하게 됩니다. Thì lúc này sau tiếp theo là giai đoạn mình đã nhận bàn giao nhà máy á. Thì lúc này mình sẽ phải vận hành theo kế hoạch vận hành của mình cũng như là theo cái tiêu chuẩn ISO 55001. 그 다음에 요거는 이제 사후 관리 단계고요. Tiếp theo là cái giai đoạn quản lý sau. 자, 여기까지가 일단 스펙별 관리 계획이고 지금까지는 이제 리스크 관리와 머처리티의 단계에 대해서 이론적인 얘기를 드렸고요. 10분간 쉬었다가